Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Anh bảo tôi bớt ảo tưởng rằng anh chỉ xem tôi là em gái. Vậy mà hôm qua, người hôn tôi trong mưa là anh. Tình cảm tay ba giữa tôi Lộ Từ, nam chính Trung Vãn Nhất và mối tình đầu của anh Tống Dĩ Minh. Cuối cùng, sau bao hiểu lầm, đau đớn và thử thách, người chủ động yêu lại tôi là chính anh ấy. Anh ta dẫn tôi đến phố sách Nam Bình. Tôi và bạn thân của chị gái đã giằng co 7 năm. Nhưng anh ta lại trong một lần say rượu nói với tôi bằng giọng đùa cợt, Lộ Từ, anh sẽ tìm cho em một anh tốt hơn. Sau này đừng quấn lấy anh nữa được không? Tôi bình thản, chỉ nhẹ nhàng đáp lại. Chỉ vì kiếp trước tôi không chấp nhận đề nghị của anh ấy. Cố chấp cười anh ta. Sau khi kết hôn anh ta vẫn lơ tôi. Cố ý lạnh nhạt với tôi. Thậm chí khi tôi bị tai nạn chảy máu nhiều, cũng đi cùng mối tình đầu của anh ta đến Bắc Cực xem cực quang. Lúc đó tôi mới hiểu. Chân tình thay đổi trong chớp mắt. Tình yêu không thể cưỡng cầu. Tôi đồng ý ly hôn. Trung Vãn Nhất sững sờ. Anh không ngờ tôi lại đáp lại dứt khoát như vậy. Ánh đèn trong phòng mờ ảo. Gương mặt trang điểm kỹ lưỡng của anh ta lộ vẻ đỏ bất thường, nhưng ánh mắt lại sáng rõ, không hề có chút men say nào. Tôi ngồi nghiêm chỉnh. Khi nhìn anh ánh mắt mang theo nụ cười nhạt, trở nên nghiêm túc lạ thường. Vào lúc này, nghe rõ lời tôi vừa nói chưa? Tôi gật đầu. Nghe rõ rồi. Nếu là trước đây, anh mà nói như vậy, tôi sẽ giả vờ tức giận, ngắt lời anh, bảo anh đừng nói nữa. Nhưng giờ đây tôi bình thản, không hề dao động, như thể chỉ nghe vài lời không liên quan. Chưa chờ anh nói hết câu, Lục Thập Niệm vừa ra ngoài hít thở đã bước vào. Anh ta thấy Trung Vãn Nhất vẫn còn đó thì cười đùa. Cậu đoán xem tôi vừa thấy ai ngoài kia? Không đợi ai đáp, Lục Thập Niệm nói tiếp, tôi thấy mối tình đầu của cậu. Hình như anh ta say rồi, bị mấy người phụ nữ giàu kéo vào phòng. Lời vừa dứt, Trung Vãn Nhất đột ngột đứng dậy, bước nhanh ra ngoài. Chẳng mấy chốc bên ngoài vang lên tiếng ồn ào và tiếng kính vỡ lách cách. Tôi vẫn ngồi tại chỗ, ung dung ăn quýt trong đĩa trái cây đã bóc sẵn. Trung Vãn Nhất thích ăn trái cây, nhưng không thích tự bóc. Lúc nào cũng là tôi cẩn thận bóc sẵn để trước mặt anh. Anh mới ăn vài miếng. Lục Thập Niệm lần nào thấy cũng trêu. Cậu đối xử với anh ta tốt vậy. Sao tôi chưa từng thấy cậu tốt với tôi như thế? Chẳng lẽ cậu thích anh ta? Nhiều lần, tôi suýt chút nữa đã nói ra mối quan hệ giữa tôi và Trung Vãn Nhất. Nhưng anh ta luôn quấn lấy tôi như làm nũng, khiến tôi không mở miệng nổi. Có lẽ trong mắt Lộ Từ, tôi trông giống người anh hơn. Cậu có ý kiến sao? Dần dần tôi hiểu được lòng anh ấy. Anh không muốn người khác biết mối quan hệ giữa chúng tôi, nên tôi cũng bắt đầu giữ im lặng. Đến mức tôi và anh ở bên nhau 7 năm, mà bên cạnh, không ai biết mối quan hệ thật sự của chúng tôi. Lúc này Lục Thập Niệm đứng ở cửa quan sát, tìm thời cơ thích hợp để ra giúp. Quay lại thấy tôi vẫn đang ăn trái cây, thì trêu, Lộ Từ, Vãn Nhất của cậu đang đánh nhau ngoài kia kìa. Cậu không đi giúp à? Tôi nuốt miếng quýt cuối cùng trong miệng, lắc đầu, nam nhi đánh nhau là bình thường. Tôi là phụ nữ to xác xen vào làm gì? Nghe vậy Lục Thập Niệm nhướng mày, cũng không nói thêm. Ra ngoài giúp. Tôi ngồi trong phòng rất lâu. Lâu đến mức bên ngoài không còn tiếng ồn mới đứng dậy đi ra. Vừa ra đến cửa phòng, đã thấy ngay người phụ nữ bị Trung Vãn Nhất khoác chặt tay. Đó là mối tình đầu, cũng là chấp niệm mà anh mãi không buông, Tống Dĩ Minh. Tống Dĩ Minh say mềm, dựa vào người anh như không có xương. Trung Vãn Nhất không chỉ không đẩy ra, ngược lại còn ôm chặt lấy cô ta. Trong đôi mắt đen sâu thẳm lộ vẻ mông lung, còn có sự xót xa mà chính anh cũng không nhận ra. Lục Thập Niệm thấy vậy bèn ghé tai tôi hỏi, Lộ Từ, cậu thấy họ có khả năng quay lại không? Giọng anh không lớn không nhỏ, nhưng vừa đủ để Trung Vãn Nhất nghe thấy. Trung Vãn Nhất nghe xong, lập tức ngẩng đầu nhìn về phía tôi. Khi thấy tôi đứng cách đó không xa, trong mắt thoáng hiện vẻ bối rối khó nhận ra. Giải thích, tôi không có ý định quay lại với anh ta. Chỉ là anh ta say rồi tôi giúp một tay thôi. Tôi mỉm cười lắc đầu, Vãn Nhất ca, tôi hiểu mà. Anh Tống trông say lắm. Anh đưa anh ấy về trước đi. Trung Vãn Nhất có vẻ không vừa lòng với cách tôi gọi anh. Khẽ nhíu mày, nhưng cũng không từ chối lời đề nghị của tôi. Khi rời đi cùng Tống Dĩ Minh, vẫn không quên dặn dò Lục Thập Niệm. Hai người cũng về sớm đi, đừng lông bông ngoài đường. Nhìn bóng lưng họ rời đi, tôi cảm thấy trong lòng như có kim đâm, nhưng lại thấy chua chát và buồn cười. Kiếp trước tôi như nguyện cưới được Trung Vãn Nhất, nhưng chẳng có được hạnh phúc mong muốn. Sinh nhật tôi, chỉ muốn anh ở bên mừng sinh nhật đơn giản. Anh lại bảo, tôi bận lắm. Cô đừng làm phiền tôi được không?
Quay đầu đã thấy ảnh họ đi trượt tuyết trên núi trong vòng bạn bè. Tôi đau dạ dày nghiêm trọng. Muốn anh đi bệnh viện cùng tôi khám. Anh bực bội nói, tôi đâu phải bác sĩ. Cô đau thì tự đi bệnh viện. Tìm tôi làm gì? Quay đầu lại thấy anh cùng Tống Dĩ Minh đến bệnh viện. Chỉ để khám cảm cúm nhẹ. Sau này tôi chuẩn bị bất ngờ kỷ niệm ngày cưới cho anh. Trên đường về thì gặp tai nạn. Bác sĩ gọi điện khẩn cấp cho anh. Muốn anh đến bệnh viện ký giấy phẫu thuật. Anh lại nói, chết rồi à? Chưa chết thì đừng gọi tôi. Theo lời anh ta vừa dứt, giọng phấn khích của Tống Dĩ Minh từ đầu dây bên kia truyền tới. Anh Vãn Nhất mau nhìn đi. Cực quang đẹp quá. Chuyến đi này thật không uổng phí. Khoảnh khắc cuộc gọi kết thúc. Vết thương trên người tôi máu chảy không ngừng. Nhanh chóng thấm đỏ nửa tấm chăn. Nhớ lại cảm giác đau thắt tim trước khi chết ở kiếp trước. Tôi suýt không thở nổi. Tôi ôm lấy trái tim đang nhức nhối. Cười nhợt nhạt. Trung Vãn Nhất, nếu anh thấy tình yêu của tôi là gánh nặng, vậy thì tôi sẽ không yêu anh nữa. Tối đó tôi và Lục Thập Niệm không ở lại. Sớm sớm đã về nhà. Sáng hôm sau tỉnh dậy, tôi mơ màng cầm điện thoại xem. Thì thấy tin nhắn của Tống Dĩ Minh nổi bật. Cô ta gửi một tấm ảnh. Chụp cảnh Vãn Nhất ngủ ở nhà cô ta. Còn nói, hôm qua Vãn Nhất ở lại nhà tôi chăm tôi. Nhìn thấy tin nhắn đó, tôi không hề xúc động. Chỉ trả lời một câu. Tôi không để tâm đến anh ta. Cô ta vẫn không chịu buông tha. Chẳng bao lâu lại gửi cho tôi một bức ảnh. Lần này là bữa sáng. Cô ta nói, đây là bữa sáng Vãn Nhất tự tay làm cho tôi. Còn làm cả trứng ốp hình trái tim dễ thương. Khi còn bên tôi, Trung Vãn Nhất chưa bao giờ vào bếp. Anh ta nói ở nhà, mình là hoàng tử nhỏ được bố mẹ nâng niu. Ở bên tôi cũng không thể uất ức bản thân. Vì vậy để chăm sóc sức khỏe cho anh, tôi còn đặc biệt đi học lớp nấu ăn. Chỉ cần có tôi, anh sẽ luôn được ăn bữa cơm nóng sốt ngon lành. Nhưng khi biết anh vì Tống Dĩ Minh mà làm những điều đó, tôi mới nhận ra, tất cả những gì tôi làm đều thật nực cười. Tôi xem tin nhắn nhưng không trả lời. Đặt điện thoại xuống tiếp tục ăn sáng. 5 phút trôi qua, Trung Vãn Nhất đột nhiên nhắn tin tới. Không nhắc đến chuyện tối qua. Tự nhiên hỏi, món chả củ sen lần trước em làm ngon lắm. Hôm nay làm thêm cho anh đi. Anh đợi em ở công ty. À đúng rồi, nhớ đừng cho rau mùi nhé. Nhìn thấy tin nhắn đó, sắc mặt tôi trầm xuống. Trung Vãn Nhất không phải không ăn được rau mùi. Ngược lại còn rất thích. Ngay cả ăn lẩu cũng phải gọi riêng một phần. Tôi suy nghĩ một chút, rồi nhắn lại, được. Sau khi gửi tin, tôi lập tức mở ứng dụng đặt đồ ăn. Tùy tiện chọn một phần món gia đình giao đến công ty anh ta. Tối hôm đó, tôi xong việc rồi đi ăn tối cùng Lục Thập Niệm. Vừa đến nhà hàng đã đặt, thì thấy Trung Vãn Nhất và Tống Dĩ Minh tươi cười rạng rỡ khoác tay nhau bước vào. Thấy chúng tôi, Trung Vãn Nhất vô thức buông tay cô ta ra, tiến lại gần. Sắc mặt Tống Dĩ Minh hơi đổi. Bước tới cười nói, trùng hợp thật. Chỉ là chúng tôi đến trễ, không còn bàn trống. Nếu các bạn không ngại thì ngồi chung nhé. Trung Vãn Nhất không đợi chúng tôi trả lời, tự nhiên ngồi xuống bên cạnh tôi. Lục Thập Niệm thấy vậy trừng to mắt, lập tức đứng dậy đổi chỗ với anh. Cậu nghĩ gì vậy? Tôi với mối tình đầu của cậu ngồi chung có hợp không? Trung Vãn Nhất bị đẩy ngồi đối diện tôi. Ánh mắt anh mang theo vài phần không vui, như đang chờ tôi nói gì đó. Tôi tránh ánh mắt anh, đưa thực đơn cho Tống Dĩ Minh. Anh Tống, anh gọi món đi. Tôi và chị tôi gọi xong rồi. Cô ta cười cầm lấy thực đơn, giả vờ tự nhiên nói. Lộ Tử, đồ ăn chị nấu thật sự rất ngon. Ngon hơn nhiều so với ngoài hàng. Câu nói này xác thực suy đoán của tôi. Món ăn mà Trung Vãn Nhất nhờ tôi làm là cho cô ta ăn. Tôi chỉ cười, không nói gì. Lục Thập Niệm trong niềm vui có chút xót xa. Dạo trước không biết cậu ấy nghĩ gì, lại đi học nấu ăn. Cả lớp nấu ăn chỉ có mình cậu ấy là nữ. Tôi còn tưởng cậu sẽ ngại đấy. Ai ngờ lại kiên trì học hết. Giờ thì lên được phòng khách, xuống được nhà bếp. Tương lai chị dâu sẽ được hưởng phúc. Ánh mắt Trung Vãn Nhất ban đầu có ý cười, nhưng nghe đến đó nụ cười dần tắt. Nhẹ nhàng nhấp một ngụm trà, thản nhiên nói, Lộ Từ muốn yêu đương rồi à? Tôi nghi hoặc nhìn anh ta, nghĩ tới lời anh ta nói trong phòng bao hôm đó. Tôi khẽ gật đầu. Tôi năm nay 26 rồi. Đúng là nên yêu đương. Nếu có người phù hợp, phiền anh giới thiệu giúp. Cuối cùng cũng thông suốt rồi. Lục Thập Niệm còn mừng hơn ai hết. Phấn khởi nói, trước đây tôi mấy lần muốn giới thiệu đối tượng cho cậu. Cậu đều không chịu. Giờ cuối cùng cũng muốn yêu rồi. Tôi nhất định sẽ dốc hết sức tìm cho cậu một anh đẹp trai thật tốt. Trung Vãn Nhất sau khi nghe xong câu đó, mím môi chặt, chăm chăm nhìn tôi không chớp.
như thể muốn nhìn ra điều gì từ mặt tôi. Tống Dĩ Minh thấy cảm xúc anh ta thay đổi, cười nói, Lộ Từ thật hạnh phúc. Có người anh tốt như vậy luôn âm thầm giúp đỡ. Tôi nhìn mà còn thấy ghen tị. Nhưng tôi thấy Vãn Nhất cũng rất được. Hay là, đừng nói bậy. Lục Thập Niệm còn chưa nói hết. Trung Vãn Nhất đã nhíu mày ngắt lời. Trong lời mang ý trách móc, nhưng vẻ mặt lại bất đắc dĩ. Đối với lời của Trung Vãn Nhất tôi gật đầu tán thành. Đúng vậy, tôi luôn xem anh Vãn Nhất như anh nuôi. Anh Tống, sau này đừng đùa kiểu đó nữa. Sắc mặt Chu Vãn Nhất thoáng chốc trầm xuống. Trong mắt phủ đầy vẻ tức giận. Lạnh lùng nói. Vậy à, vậy tôi giới thiệu một người cho cậu. Cậu có muốn tranh thủ gặp mặt không? Được thôi, cảm ơn anh Vãn Nhất trước nhé. Tôi mỉm cười rạng rỡ. Vui vẻ đồng ý. Vài ngày tiếp theo, tôi không liên lạc với Trung Vãn Nhất. Anh ta cũng không liên lạc với tôi. Ngược lại là Tống Dĩ Minh tìm đến tận nơi. Lúc anh ta đến thì tôi và Lục Thập Niệm đều đang ở nhà tôi. Nói đi, anh có chuyện gì? Đối mặt với lời của Lục Thập Niệm, anh ta giả vờ ngượng ngùng liếc nhìn tôi. Thập Niệm, cậu cũng biết tôi và Vãn Nhất là thanh mai trúc mã. Chúng tôi còn là mối tình đầu của nhau. Tuy rằng sau khi quen nhau cũng hợp rồi tan vài năm, nhưng giữa chúng tôi vẫn còn tình cảm. Lần trước cãi nhau rồi chia tay là lỗi của tôi. Lần này tôi muốn tỏ tình để quay lại với cô ấy. Mấy người có thể giúp tôi không? Nếu chưa từng trải qua kiếp trước, tôi sẽ lớn tiếng nói với anh ta. Trung Vãn Nhất là của tôi. Lục Thập Niệm nói, cậu ấy tuyệt đối sẽ không đồng ý với anh. Sẽ khuyên anh từ bỏ ý định đó. Nhưng vì đã trải qua kiếp trước, tôi hiểu rất rõ. Trong lòng Trung Vãn Nhất có cô ta. Họ mới thật sự là định mệnh. Được thôi, chuyện nhỏ như vậy mà. Chuyện của anh với Vãn Nhất chúng tôi đều thấy rõ. Cậu ấy rõ ràng vẫn chưa quên được anh. Anh tỏ tình chắc chắn thành công. Lục Thập Niệm đánh giá khách quan về Tống Dĩ Minh. Khóe miệng lộ ra ý cười. Khi nhìn về phía tôi, ánh mắt đầy vẻ tự tin. Tôi không để tâm, không để vào lòng. 2 ngày sau, Lục Thập Niệm và nhóm bạn của Trung Vãn Nhất bàn bạc xong. Cách trang trí nơi tỏ tình. Mọi người đều cho rằng lúc nguy cấp mới biết lòng người, nên hẹn nhau đến nông trại ở Sơn Tây xem. Biểu diễn đập hoa sắt, đến nơi, khán giả rất đông. Tôi không thích chen chúc, nên định đứng sang một bên chờ. Nhưng Tống Dĩ Minh không buông tha tôi. Theo dòng người, kéo tôi lẫn vào đám đông. Chẳng mấy chốc chúng tôi đã đứng ở hàng đầu. Có thể nhìn rõ buổi biểu diễn. Khi tiết mục bắt đầu, sắt cháy tung tóe. Tống Dĩ Minh đứng gần, bị tia lửa làm giật mình. Theo phản xạ liền nép về phía anh ấy. Trung Vãn Nhất thấy cô ta thật sự sợ. Trong mắt ánh lên ý cười. Khoác tay cô ta trêu chọc. Biết sợ lửa còn chen lên làm gì. Không phải vì có anh sao. Chỉ cần có anh ở đây, em chẳng sợ gì hết. Ánh mắt cô ta tràn đầy dịu dàng. Nắm chặt tay anh ấy. Chợt tôi nhớ lại lúc mới kết hôn kiếp trước. Khi ấy tôi đầy hy vọng với cuộc sống hôn nhân. Việc lớn nhỏ trong nhà, tôi đều tự tay làm hết. Chỉ muốn anh cảm nhận được sự ấm áp của gia đình. Nhưng trong một lần anh say rượu, tôi đến đón. Lại nghe anh ta than với Tống Dĩ Minh. Lèm bèm nói. Tôi cảm thấy tôi không phải cưới vợ, mà là rước thêm một bà vú. Chuyện gì cũng phải quản. Phiền chết đi được. Vẫn là cậu tốt hơn. Làm gì cũng biết tiến lui đúng mực. Không khiến tôi thấy phiền. Đúng lúc đó một con chó nhỏ lao vụt ra. Mọi người xung quanh hét lên né tránh. Cũng kéo tôi trở lại thực tại. Nhưng đã quá muộn. Con chó nhỏ đã chạy đến gần tôi. Tôi vừa định kéo Lục Thập Niệm lùi lại, thì bị ai đó đẩy mạnh một cái. Chưa kịp phản ứng, tôi đã vượt qua ranh giới an toàn. Tiếng ồn ào và la hét xung quanh vang lên. Ngay lúc đó, trong đám đông hỗn loạn xuất hiện một bóng dáng nhỏ nhắn. Khoảnh khắc ấy, tôi bỗng dưng có chút hy vọng. Mong rằng Trung Vãn Nhất sẽ chạy về phía tôi. Nhưng ngay giây sau, anh ấy không chút do dự chạy về phía. Tống Dĩ Minh cũng vượt qua ranh giới. Lộ Từ, rốt cuộc là cậu đang hy vọng điều gì? Tôi muốn cười mà cười không nổi. Chỉ thấy chua chát. May mà Lục Thập Niệm kịp thời chạy tới, đỡ tôi đang chật chân lùi ra ngoài. Vừa ra khỏi đám đông, đã nghe anh ấy nói, nơi tỏ tình chuẩn bị xong rồi. Chúng ta mau đến xem náo nhiệt. Anh kéo tôi đến trước cổng nông trại. Những người bạn của Trung Vãn Nhất đang treo đèn hình trái tim lên cây tình duyên trước cổng. Bên trong còn xen lẫn những kỷ vật tình yêu của họ. Có thư tình viết tay, ảnh chụp chung. Tống Dĩ Minh ôm bó hoa hồng màu hồng mà cô ta thích, chân thành bày tỏ tình cảm của mình. Trung Vãn Nhất đứng trước cảnh tượng đó, ngẩn người, cơn gió nhẹ lướt qua, khiến lòng tôi bình yên lại dậy sóng. Tôi nghĩ, gió chính là minh chứng cho tình yêu của họ. Họ yêu nhau,
Ở bên nhau là sự sắp đặt tốt nhất. Nghe tiếng reo hò bên tai, tôi cũng bắt đầu vỗ tay hô to, đồng ý đi, đồng ý đi. Trung Vãn Nhất nghe thấy giọng tôi, nhìn tôi với ánh mắt đầy kinh ngạc. Lộ Tử, cậu điên rồi sao? Tôi là bạn trai cậu mà. Cái gì? Lời anh ta nói là thật sao? Lục Thập Niệm trừng mắt, vẻ mặt đầy kinh ngạc. Còn tôi lại rất bình tĩnh, lắc đầu nói, giả thôi. Tôi không có bạn trai như cậu. Sắc mặt Trung Vãn Nhất tràn đầy tức giận, trừng mắt nhìn tôi. Đúng lúc đó, Tống Dĩ Minh nhận ra có điều bất ổn, trong mắt lộ vẻ không cam lòng. Giả vờ yếu ớt nói, Vãn Nhất, em vừa bị trẹo chân, giờ hơi đau. Em có thể dìu anh về phòng được không? Khi nãy trong đám đông hỗn loạn, ai cũng né tránh con chó nhỏ điên cuồng. Không ít người loạng choạng, vô tình dẫm lên người khác. Và tôi là kẻ xui xẻo nhất. Không chỉ ngã mà tôi còn bị người ta dẫm lên mấy lần. Trung Vãn Nhất nghe xong câu đó vừa bất lực vừa tức giận. Cậu rõ ràng ghét nhất những chỗ đông người. Sao lần này lại tự dưng muốn đến đây? Vừa nói anh ta vừa khoác tay cô ấy, dẫn cô ấy đi vào trong nông trại. Khi lướt qua tôi, vẻ mặt bất đắc dĩ nhắc nhở. Cậu ở đây chờ tôi. Tí nữa tôi quay lại tìm cậu. Anh ta không liếc nhìn tôi lần nào nữa rồi rời đi. Lục Thập Niệm không nhịn được sự nghi hoặc trong lòng. Hỏi, Lộ Tử, Vãn Nhất vừa rồi nói anh ta là bạn trai cậu. Hai người giấu tôi làm gì vậy? Cơn đau ở chân khiến tôi không thể tập trung. Tôi lấp lửng đáp. Có lẽ anh ta hồ đồ nên mới nói lung tung. Ai tin thì là kẻ ngốc. Giống như kiếp trước tôi cứ tưởng anh ấy thật lòng yêu tôi. Thế nên đến lúc chết cũng chỉ là một kẻ ngốc đáng cười. Tôi không nói thêm gì nữa. Trở về phòng. Lúc bị đẩy vượt qua ranh giới an toàn, tôi rõ ràng cảm nhận được có người cố tình đẩy. Giờ nghĩ lại chính là Tống Dĩ Minh làm. Cô ta rốt cuộc vì sao lại làm vậy? Chưa kịp tìm ra câu trả lời, Trung Vãn Nhất đã tìm đến. Lần này tôi không mở cửa cho anh vào, mà chắn ngay trước cửa. Trung Vãn Nhất liếc nhìn hành lang, thấy không có ai, liền hạ giọng nói, tôi có chuyện muốn nói với em. Anh vào trong nói chuyện được không? Có gì thì nói ở đây đi. Nếu bị người ta thấy anh vào phòng tôi sẽ gây hiểu lầm đó. Nghe vậy anh ta lập tức từ bỏ ý định vào phòng. Nét mặt nghiêm túc nhìn tôi. Lộ Tử, hôm nay cậu làm sao vậy? Tống Dĩ Minh gây rối đã đành. Sao cậu cũng hùa theo anh ta? Gây rối sao? Tôi thấy rất tốt mà, cô Tống thật sự thích anh. Tôi chân thành nói. Nhưng sắc mặt Trung Vãn Nhất lại rất khó coi. Trong mắt có chút dò xét. Cậu trước kia không như vậy, sao đột nhiên? Tôi trước kia như thế nào? Nói đến đây, sắc mặt anh ta dịu lại. Đắc ý cười nói. Trước kia cậu hay ghen lắm. Không cho tôi thân thiết với bất kỳ cô gái nào. Còn luôn bắt tôi tránh xa họ. Vậy anh đã làm được chưa? Chưa từng, một lần cũng không. Lời tôi nói trong mắt anh ta là vô lý. Là biểu hiện của sự trẻ con. Nghe vậy sắc mặt Trung Vãn Nhất có chút bối rối. Nhưng cũng dịu giọng hơn. Anh nhẹ giọng nói, cậu giận là vì lúc nãy tôi không cứu cậu đúng không? Cậu nghĩ xem. Lúc đó có Thập Niệm ở đó nữa. Cô ấy là bạn của cậu. Nếu cậu gặp chuyện, cô ấy nhất định sẽ giúp. Nhưng khi đó chỉ có tôi là có thể giúp Dĩ Minh. Nếu tôi không giúp, cô ta sẽ gặp chuyện. Cậu cũng không muốn xảy ra án mạng đúng không? Nói thì nghe hay. Nếu không phải tận mắt thấy anh ta, không do dự chạy về phía cô ấy, có khi tôi đã tin thật. Tôi không giận. Tôi thật lòng thấy anh với cô Tống rất xứng đôi. Đừng đùa nữa, còn chưa nói hết. Lục Thập Niệm đã cầm theo túi đá, từ góc hành lang đi tới. Này, hai người đang nói gì thế? Tôi tránh ánh mắt, mỉm cười đáp. Anh Vãn Nhất đang do dự. Không biết có nên nhận lời tỏ tình của cô Tống không? Nên hỏi ý kiến tôi. Sắc mặt Trung Vãn Nhất lạnh như xương. Ánh mắt phẫn nộ như ngọn lửa sắp bùng cháy. Anh ta bước lên một bước, kéo lấy tay tôi. Nghiến răng hỏi, Lộ Tử, cậu biết mình đang nói cái gì không? Cảm nhận cơn đau ở cổ tay. Tôi vẫn cười nói. Tôi đương nhiên biết. Tôi nhìn thẳng vào mắt anh. Rõ ràng thấy được sự do dự thoáng qua trong mắt anh. Tôi không nhịn được bật cười lạnh một tiếng. Lục Thập Niệm không phát hiện được sóng ngầm giữa chúng tôi. Cầm túi đá đi tới. Thôi nào, đây là chuyện của Vãn Nhất với Dĩ Minh. Chúng ta là người ngoài đừng xen vào. A Tử, mau lấy đá chườm chân đi. Không tối nay đau không ngủ nổi đâu. Trước mặt người khác, Trung Vãn Nhất không thể bộc phát cơn giận. Chỉ có thể bực bội buông tay tôi ra. Nhưng anh ta không thu lực. Trên cổ tay trắng của tôi xuất hiện một vết đỏ rõ ràng. Lục Thập Niệm nhìn thấy liền kêu lên. Trời đất, cậu ra tay mạnh vậy sao? Lộ Tử làm gì đắc tội với cậu? Trung Vãn Nhất khựng lại.
Không phản ứng gì. Tôi che cổ tay lắc đầu. Thôi bỏ đi, Vãn Nhất không cố ý. Chúng ta về phòng trước đã. Cứ tiếp tục dây dưa cũng chẳng có ích gì. Về đến phòng. Điện thoại rung lên. Tôi nhìn một cái. Là tin nhắn từ Trung Vãn Nhất. Anh ta nói, tối nay tôi sẽ đến tìm cậu. Lúc đó chúng ta nói chuyện nghiêm túc. Tôi không trả lời. Đặt điện thoại xuống. Tối qua tôi đã hơi cảm lạnh. Đầu óc choáng váng. Thêm chân lại bị thương. Nên từ chối bữa tối. Ở lại trong phòng nghỉ ngơi. Nhưng khi tôi ngủ mơ màng, cô bồ của anh ta đến gõ cửa. Tôi mở cửa cho cô ta vào. Cô ta tự nhiên nói. Anh ấy dặn nhà bếp chừa phần cơm tối cho cậu. Nhờ tôi mang đến giúp. Cô đến phòng tôi chẳng phải chỉ để đưa cơm đúng không? Giọng tôi khàn khàn. Nói ra nghe ong ong. Ở đây không có ai khác. Cô ta cũng không giả bộ nữa. Trong mắt Tống Dĩ Minh lộ rõ nụ cười đắc ý. Lộ Tử, cậu không ngốc. Cậu hẳn nhìn ra mối quan hệ giữa tôi và Vãn Nhất rồi. Ban đầu tôi còn lo anh ấy thật sự thích cậu. Nhưng sau chuyện chiều nay, tôi chắc chắn anh ấy vẫn yêu tôi. Anh ấy căn bản không thể quên tôi. Quả nhiên tôi ngã là do anh ta đẩy. Mục đích của anh ta chính là để thử lòng Trung Vãn Nhất. Xem cậu ấy để tâm đến anh ta đến mức nào. Tôi thật sự cạn lời. Muốn mắng anh ta nhưng cổ họng khô rát không cho phép. Trung Vãn Nhất từng nói thích tôi sao? Làm gì có chuyện đó. Tôi đoán thôi. Anh ta đặt hộp cơm xuống. Ngồi lên ghế sofa cạnh tôi. Ngoài tôi ra, các cô gái tiếp xúc với anh ấy nhiều nhất là cậu. Nếu giữa hai người không có gì, thì sao anh ấy lại thân thiết với cậu như vậy? Giữa chúng tôi làm gì có chuyện gì được. Vốn dĩ giữa chúng tôi cũng không nên có mối quan hệ nào ngoài tình bạn. Làm rõ quan hệ cũng chỉ là quay về điểm xuất phát. Tống Dĩ Minh bán tín bán nghi. Thật chứ, cậu thật sự không thích anh ấy. Không thích từ lúc kiếp trước tôi bị tình cảm hao mòn cả đời. Đến khi hiểu rõ lòng anh ấy, tôi đã không còn yêu anh ấy nữa. Được rồi, cậu đã nói vậy. Tôi tin cậu. Lộ Tử, cậu tính tình tốt, thông minh, xuất sắc. Nếu không vì Vãn Nhất, tôi nghĩ tôi và cậu có thể là bạn tốt. Sau khi Tống Dĩ Minh rời đi, lời cô ta nói cứ lẩn quẩn trong đầu tôi. Kiếp trước, một ngày trước khi tôi và Trung Vãn Nhất kết hôn, cô ta từng tìm gặp tôi, đưa tôi xem những kỷ niệm của hai người họ. Cũng nói với tôi rằng Vãn Nhất lấy tôi chỉ vì trách nhiệm. Anh ấy sẽ không yêu tôi. Hủy hôn không có hại gì với tôi cả. Lúc đó tôi không để tâm. Tôi tin chắc rằng Trung Vãn Nhất thích tôi. Tôi còn cho rằng chỉ cần cưới nhau tôi sẽ có được hạnh phúc mình muốn. Nhưng thực tế lại cho tôi một cái tát thật đau. Không biết có phải bị ảnh hưởng bởi lời cô ta không? Trong lúc mê man ngủ say, trong đầu tôi hiện lên vô số ký ức giữa tôi và Trung Vãn Nhất. Có cả kiếp trước và kiếp này. Đến khi tôi ngủ đủ tỉnh dậy, trên người vì ra nhiều mồ hôi mà dính nhớp. Tôi ngồi một lúc, rồi cầm đồ ngủ đi vào phòng tắm. Rửa mặt xong trở về, mới chú ý điện thoại đặt trên tủ đầu giường vẫn đang sáng. Tôi cầm lên xem. Trên đó hiện 10 cuộc gọi nhỡ. Đều là từ Trung Vãn Nhất. Tôi không gọi lại. Cố tình làm lơ. Rồi nhắn cho Lục Thập Niệm. Anh à, mai em có chút việc muốn về sớm. Không về chung với mọi người nữa. Ban đầu dự định ở đây chơi 3 ngày. Tôi mới ở lại 1 ngày đã về rồi. Lúc đi trời còn rất sớm. Ngoài Lục Thập Niệm ra không ai biết. Ngồi xe khách 5 tiếng về đến nhà. Còn chưa kịp ngồi ấm ghế, mẹ tôi đã gọi tới. Nghe nói con dạo này có ý định yêu đương. Mẹ từ lâu đã để ý một anh chàng. Nó nhỏ hơn con 2 tuổi. Hiền lành đẹp trai cao giáo chuẩn men. Con tranh thủ gặp mặt thử xem. Mẹ tôi từ khi tôi tốt nghiệp đại học đã luôn thúc tôi yêu đương. Mỗi lần tôi đều từ chối. Họ cứ tưởng tôi không muốn yêu. Đâu biết rằng khi ấy tôi đã ở bên Trung Vãn Nhất rồi. Được thôi, mẹ cứ sắp xếp thời gian. Chốt ngày rồi báo con biết. Thấy tôi đồng ý nhanh gọn. Mẹ tôi còn sững người. Con đồng ý nhanh vậy? Không phải gặp chuyện gì rồi chứ? Con thì có thể gặp chuyện gì được? Tôi thấy buồn cười. Bất đắc dĩ nói, mẹ cứ sắp xếp đi. Con tin vào mắt nhìn người của mẹ. Mẹ là mẹ ruột con. Chẳng lẽ lại hại con? Vậy mẹ đợi tin tốt của con đấy. Cúp điện thoại xong, tôi bắt đầu xử lý công việc trong tay. Kiếp trước sau khi kết hôn tôi để chăm sóc gia đình tốt hơn. Phớt lờ mọi bàn tán. Tự nguyện từ bỏ cơ hội thăng chức. Tôi từ bỏ tất cả để lao vào tình yêu. Đổi lại là cả một đời bị hao mòn. Kiếp này, tôi tuyệt đối không bỏ lỡ cơ hội thăng chức nữa. Sợ lúc làm việc bị người quấy rầy, tôi tắt nguồn điện thoại luôn. Đến khi hoàn toàn xong việc đã là 9 giờ tối. Tới giờ đi ngủ, tôi cũng không bật máy lại, rửa mặt rồi đi ngủ. Không ngờ sáng hôm sau dậy đi làm,
Mở cửa ra liền thấy Trung Vãn Nhất đang đứng ngoài. Anh ấy vẫn mặc chiếc áo sơ mi trắng hôm qua, tóc hơi rối, quầng mắt rõ rệt vì mệt mỏi, trông như vừa vội vàng trở về. Vãn Nhất, anh có chuyện gì sao? Sao cậu không nghe điện thoại? Chúng tôi đồng thời cất lời. Tôi nghe ra giọng anh ta mang theo chất vấn. Bèn khẽ cụp mắt, nhẹ nhàng đáp, tôi tắt máy rồi. Không chú ý có chuyện gì muốn tìm tôi sao? Giọng tôi lạnh nhạt, nhưng vẫn như thường lệ. Cậu có thể nói chuyện tử tế được không? Tại sao giữa chúng ta lại xa lạ như vậy? Anh ta không hiểu vì sao tôi lại thay đổi thái độ. Vì sao không còn bám lấy anh nữa? Vãn Nhất ca, anh đang nói gì vậy? Tôi vẫn luôn như vậy mà. Gọi cái gì là ca chứ? Anh không phải ghét nhất cái cách xưng hô này sao? Anh ta có vẻ giận thật rồi. Giọng bỗng lớn hẳn lên. Từ lúc chúng tôi ở bên nhau, tôi chưa từng gọi anh là ca. Vì luôn cảm thấy như có khoảng cách. Từ chị luôn nhắc nhở tôi rằng, anh cũng như Lục Thập Niệm, là người trong nhà. Nhưng anh cũng ghét tôi gọi tên anh mà. Tôi vẫn cười. Nhưng nụ cười không chạm đến mắt. Trước đây anh nói đừng bám lấy anh nữa. Tôi nghe lời rồi. Giờ lại có gì khiến anh không vui sao? À đúng rồi. Anh còn bảo sẽ giới thiệu cho tôi bạn trai tốt hơn anh. Khi nào thực hiện lời hứa đây? Lộ Từ, cậu muốn chọc tức tôi đúng không? Gương mặt Trung Vãn Nhất lộ vẻ giận dỗi. Túm chặt tay tôi. Nghiến răng nói. Đó là lời tôi nói lúc say rượu. Sao cậu có thể coi là thật? Hơn nữa chúng ta còn chưa chia tay. Cậu đừng hòng ở bên người đàn ông khác. Tôi nghiêm túc đấy. Tôi gắng sức vùng ra khỏi tay anh ta. Từ lúc anh nói ra câu đó, chúng ta đã chia tay rồi. Nếu anh thấy vẫn chưa rõ ràng, vậy thì tôi nói rõ cho anh biết. Chúng ta chia tay rồi. Từ giờ trở đi, quan hệ giữa chúng ta chỉ là bạn bè. Bạn bè cái quái gì? Lúc cậu nói ra mấy lời này có nghĩ đến cảm nhận của tôi không? Anh ta gào lên. Ánh mắt tràn đầy không cam tâm. Tôi hít một hơi thật sâu. Lại một lần nữa nói với anh ta, Trung Vãn Nhất. Tôi hối hận rồi, tôi hối hận vì đã ở bên anh. Nên tôi muốn chia tay. Lần này anh hiểu chưa? Tôi không đồng ý. Tại sao cứ nói chia tay là chia tay? Dựa vào đâu chứ? Dựa vào việc tôi đã bị hao mòn cả một kiếp ở kiếp trước. Trung Vãn Nhất, khi anh nói những lời này, anh có nghĩ đến Tống Dĩ Minh không? Trong lòng anh không buông được cô ta. Cô ta cũng vẫn yêu anh. Tôi rút lui là để chúc phúc cho hai người. Anh còn gì mà không hài lòng? Anh ta đã là quá khứ rồi. Tôi không thể nào quay lại với anh ta nữa. Nói đến đây anh ta đột nhiên xúc động. Nếu cậu thật sự để ý đến sự tồn tại của cô ấy, vậy sau này tôi sẽ không liên lạc với cô ta nữa, tôi thề. Bên cạnh tôi sau này chỉ có mình cậu. Lời vừa dứt được 2 giây, điện thoại anh ta đã đổ chuông. Trung Vãn Nhất lập tức bấm từ chối cuộc gọi. 1 giây sau chuông lại vang lên. Anh ta vẫn tiếp tục từ chối. Nhưng tôi nhìn thấy rất rõ. Trên màn hình hiển thị cuộc gọi đến. Chính là 3 chữ Tiểu Minh Minh. Không cần đoán cũng biết là Tống Dĩ Minh. Cuộc gọi thứ 3 lại đến. Anh ta vẫn định từ chối thì tôi lên tiếng. Vẫn nên nghe đi. Biết đâu là chuyện gấp tìm anh. Nghe vậy, trên mặt anh ta thoáng hiện sự do dự. Sau đó vẫn quyết định bắt máy. Vừa nghe máy, đầu dây bên kia vang lên tiếng hô hoán. Nghe như là gặp tai nạn xe. Sắc mặt Trung Vãn Nhất thoáng hiện vẻ căng thẳng. Trong gấp gáp còn mang theo an ủi. Không sao, cho tôi vài phút. Tôi lập tức đến ngay. Cúp máy xong. Trong mắt anh ta đầy lo lắng. Vẫn không quên dỗ dành tôi, Lộ Từ. Giờ tôi có việc rất quan trọng cần xử lý. Đợi tôi xong việc sẽ đến tìm cậu. Chuyện chia tay tôi không đồng ý. Sau này cậu đừng nhắc lại nữa. Nói xong anh ta không chờ tôi đáp lại. Quay lưng rời đi vội vã. 3 tháng sau, tôi nhận được thư mời dự lễ khai trương nhà hàng mới, người gửi là Trung Vãn Nhất. Tôi đã tưởng mình sẽ lỡ mất anh mãi mãi. Nhưng khi tôi vừa bước vào, trong ánh đèn vàng ấm áp, anh đang đứng giữa sảnh lớn, vẫn là bộ vest trắng mà tôi thích nhất. Anh cười, bước lại gần và chìa ra một chiếc chìa khóa. Tôi học cách buông tay để biết cách giữ lấy. Nếu em còn đồng ý, lần này, để tôi là người đợi em về. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.